Thông thường thì thế giới tài chính vận hành giống như một cái sòng bạc khổng lồ vậy, nơi mà nhà cái luôn là người giành phần thắng. Đúng rồi, nhà cái không bao giờ chịu thiệt cả. Chính xác, kiểu như dòng tiền và phí giao dịch khổng lồ cứ thế chảy vào, rồi nhà cái thì giữ lại phần lớn nhất để đắp vào lợi nhuận của họ. Và có chăng thì chỉ những cổ đông chóp bu mới được chia một chút đỉnh thôi. Một cấu trúc mang tính một chiều kinh điển. Rất một chiều luôn. Những người sử dụng nền tảng, những người mà thực sự mang lại cái nguồn thanh khoản cho thị trường ấy, thường thì chỉ nhận lại những dịch vụ rất là cơ bản. Nói chung là mô hình đó đã tồn tại và ăn sâu vào cấu trúc tài chính hàng trăm năm nay rồi. Đúng vậy, bởi vì người tạo ra nền tảng là người nắm giữ toàn bộ quyền lực và giá trị mà. Còn người sử dụng thì dù đóng góp nhiều đến đâu đi nữa, về cơ bản vẫn chỉ đơn thuần là khách hàng thôi. Thế nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu một nền tảng đột nhiên quyết định là không làm nhà cái nữa? Nghĩa là họ lật ngược lại toàn một cuộc chơi đó. Chuẩn luôn. Điều gì sẽ xảy ra nếu họ quyết định trao tay 100% doanh thu của mình cho chính những người tham gia? Thì hành trình mổ xẻ dữ liệu hôm nay của chúng ta sẽ tập trung vào một tập hợp các tài liệu nội bộ và thông báo từ nền tảng Aerodrome File. Một cái tên đang rất nóng trong giai đoạn giữa tháng 7 năm 2026 này. Đúng vậy. Dựa trên những con số, nói thật là thực sự gây sốc từ các nguồn tài liệu này, chúng ta sẽ cùng bóc tách xem cách mà nền tảng này đang vươn lên thống trị thị trường giao dịch cốt lõi như thế nào. Và cả cái chiến lược mở rộng vô cùng táo bạo của họ nữa. Và để thấy được sự táo bạo đó, mình nghĩ chúng ta phải nhìn vào tốc độ trước đã. Từ tháng 1 năm 2026, nền tảng này đã có những bước nhảy vọt phải nói là phi thường, cả về khối lượng lẫn sức ảnh hưởng luôn. Tốc độ tăng trưởng đúng là không thể tin nổi. Bộ tài liệu từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 7 này, nó không chỉ là những dòng thông báo rời rạc đâu, nó thực sự là minh chứng rõ ràng nhất cho một hệ sinh thái đang bùng nổ theo cấp số nhân. Kiểu như nó đang viết lại hoàn toàn quy luật về việc một nền tảng tài chính có thể vươn xa đến đâu nếu họ chịu chia sẻ quyền lực vậy. Được rồi, hãy cùng mở rộng vấn đề này đi. Bởi vì trước khi chúng ta có thể hiểu cách một nền tảng giao dịch thống trị thị trường, thì chúng ta phải hiểu được cái cơ chế nào đang bơm máu cho nó đã. Đúng, phải xem dòng tiền từ đâu tới. Phải, làm thế nào mà họ thu hút được dòng tiền. Mọi thứ dường như bắt đầu từ một thứ được gọi là cỗ máy tạo động lực. Theo như tài liệu thì những người nắm giữ token của nền tảng, cụ thể là những ai đã khóa token ARO lại để nhận về VARO ấy. VARO. Đúng, họ đã nhận được một con số khổng lồ. 35 triệu đô la tiền phần thưởng tích lũy, mà chỉ tính từ đầu năm 2026 đến giữa tháng 7 tới đó. 35 triệu đô la, và được phân phối lại trực tiếp cho người dùng chỉ trong vòng nửa năm. Một con số không tưởng nhỉ? Nó là một minh chứng không thể chối cãi, cho thấy cái quy mô của dòng tiền đang chảy qua hệ thống này. Và cái biểu đồ đi kèm trong tài liệu, nó thực sự cho thấy một đường cong dốc đứng luôn. Từ mức chia sẻ chỉ có 1 triệu đô la vào tháng 1 thôi nha, tăng vọt lên tận 35 triệu vào tháng 7. Wow, gấp 35 lần trong vài tháng. Sự tăng trưởng này rõ ràng không phải là một sự kiện ngẫu nhiên rồi. Nó được lập trình sẵn từ chính cái cơ chế cốt lõi của họ. Và cái cơ chế đó chính là thứ khiến tôi phải dừng lại và nghiền ngẫm rất lâu. Nếu tôi hiểu đúng các tài liệu này thì trình tự nó diễn ra như thế này. Người dùng có token ARO, sau đó họ quyết định khóa cái số token đó lại trong một khoảng thời gian dài. Đúng rồi, khóa lại để nhận quyền quản trị. Chuẩn, họ nhận về một dạng token quản trị tên là VARO. Và khi có VARO trong tay rồi, họ sẽ có quyền bỏ phiếu hàng tuần để quyết định xem dòng thanh khoản hay nói cách khác là các mức phần thưởng đó nó sẽ chảy về cái cặp giao dịch nào trên sàn. Và đây là cái khúc quan trọng nhất này. Đúng. Đổi lại việc bỏ phiếu đó, họ nhận 100% doanh thu của sàn từ chính cái cặp giao dịch mà họ đã bầu chọn trong tuần đó. Toàn bộ 100% luôn. Nghe điên rồ thật. Kiều, hãy tưởng tượng việc này giống như chúng ta đang sở hữu cổ phần của một trạm thu phí đường bộ vậy. Chúng ta khóa vốn lại để xây dựng con đường, tự tay bỏ phiếu để chọn xem cái con đường nào sẽ có nhiều xe cộ qua lại nhất. Để tối ưu hóa lưu lượng. Đúng thế. Và sau đó chúng ta thu về toàn bộ 100% tiền vé qua trạm của con đường đó luôn. Không chừa lại dù chỉ một xu nào cho công ty mẹ cả. Điểm thú vị ở đây chính là tác động tâm lý và cái bài toán kinh tế học hành vi đằng sau cái cơ chế đó. Ý là tại sao họ lại giao nộp toàn bộ doanh thu ấy à? Chính xác. Tại sao lại giao 100% doanh thu? Trong mô hình truyền thống của các công ty công nghệ hay tài chính bình thường, công ty sẽ luôn giữ lại 30%, 50% hoặc thậm chí nhiều hơn để làm biên lợi nhuận, đúng không? Đúng rồi, đó là cách họ kiếm tiền mà. Nhưng bằng cách trao lại toàn bộ 100% lợi nhuận, nền tảng này tạo ra một vòng lặp gắn kết lợi ích cực kỳ hoàn hảo. Khi mà người ta được khuyến khích khóa token dài hạn, thì cái nguồn cung trôi nổi trên thị trường nó sẽ tự động giảm xuống. Giúp ổn định giá trị của tài sản. Nghĩa là càng nhiều người muốn nhận doanh thu, thì càng nhiều token bị khóa lại, và cái áp lực bán tháo trên thị trường nó càng ít đi đúng không? Hoàn toàn chính xác.
Nhưng mà quan trọng hơn cả, nó trao cho người dùng một cái quyền lực thực sự. Khi mà tài sản của một người bị khóa lại trong vài năm liền, và cái lợi nhuận của họ phụ thuộc trực tiếp vào khối lượng giao dịch thực tế của nền tảng hàng tuần ấy. Thì họ sẽ không đứng ngoài cuộc nữa. Chắc chắn rồi. Họ không còn cư xử như những người khách vãng lai kiểu mua đi bán lại nhanh chóng nữa. Họ trở thành những người chủ sở hữu nhiệt thành nhất của cái hệ thống đó. À, hiểu rồi. Họ sẽ tự động tìm cách tối ưu hóa sự hiệu quả của hệ thống, tự điều hướng thanh khoản đến những nơi sinh ra nhiều phí giao dịch nhất. Bởi vì, nói trắng ra, đó chính là tiền túi của họ mà. Kiểu như nó biến tất cả mọi người từ những khách tham quan qua đường trở thành một cái hội đồng quản trị có quyền biểu quyết thực sự vậy. Đúng, một hội đồng quản trị phi tập trung. Và khi cỗ máy trả thưởng này hoạt động ở mức tối đa công suất, cùng với sự điều hướng thông minh từ hàng ngàn cái thành viên hội đồng quản trị đó, thì nó tạo ra một lực hút mãnh liệt đối với thanh khoản. Ai cũng muốn mang tiền đến để nhận phần thưởng cả. Phải, mọi người đều muốn cung cấp vốn, và khi thanh khoản đã dồi dào rồi, thì nền tảng tự nhiên sẽ thu hút được thứ tài sản nặng ký nhất trong toàn bộ cái thế giới tiền mã hóa này. Đó cũng chính là lý do chúng ta thấy sự xuất hiện của Bitcoin trong bức ảnh ngày hôm nay. Nói về thanh khoản thì nó giống như lực hấp dẫn vậy đó. Bể thanh khoản càng lớn thì lực hút lại càng mạnh. Một luật bất thành văn rồi. Các tổ chức lớn và các nhà giao dịch chuyên nghiệp ấy, họ hoàn toàn không thể giao dịch khối lượng hàng chục triệu đô la trên một cái sàn mà thiếu thanh khoản được. Bởi vì giá sẽ bị trượt rất nặng đúng không? Đúng rồi, trượt giá sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng cho họ, nên họ luôn đi tìm những nơi có lực hấp dẫn lớn nhất. Và theo như dữ liệu được ghi nhận, nền tảng này thực sự đã trở thành điểm đến số 1 cho các giao dịch Bitcoin rồi. Dữ liệu trong tài liệu ghi rất rõ điều đó. Aerodrome hiện đang là sàn giao dịch phi tập trung top 1 về khối lượng giao dịch giao ngay, hay chúng ta thường gọi là thị trường spot ấy, cho cặp BTC USD trong năm 2026. Đúng đầu toàn thị trường luôn. Thị phần của họ đã tăng hơn gấp đôi chỉ tính từ tháng 1 thôi. Và tháng 6 vừa rồi, họ ghi nhận khối lượng BTC USD spot cao nhất toàn thị trường. Nhưng mà chỗ này chắc chúng ta cần phải dừng lại một chút. Có vấn đề gì ở số liệu sao? Vì đây mới là phần khiến tôi thực sự hoang mang, kiểu đứng hình mất mấy giây khi đọc các con số tài chính này. Chắc hẳn là về các con số lợi suất rồi. Chính xác là nó. Báo cáo có đề cập đến cái lợi suất phần trăm hàng năm, tức là cái chỉ số APR ấy, cho việc cung cấp thanh khoản cặp USDC và CBTC. Về cơ bản, nó là giao dịch giữa đồng USD kỹ thuật số và Bitcoin. Đúng, cặp tài sản lớn nhất. Nghe này, với biên độ dao động giá cộng trừ 3%, lợi suất đạt xấp xỉ 205% một năm. Nếu mở rộng biên độ ra cộng trừ 5% thì đạt khoảng 123%, và cộng trừ 10% thì vẫn đạt tới 62%. Những con số rất ấn tượng. Cao thôi, chứ không phải là loại tài sản an toàn nhất thị trường như Bitcoin. Sự thật đằng sau con số 205% này là cái gì vậy? Cái còi báo động trong đầu vừa reo lên là hoàn toàn chính xác đấy. Bất cứ khi nào mà xuất hiện một con số có 3 chữ số cho lợi suất, người ta thường sẽ nghĩ ngay đến một cái cỗ máy in tiền ảo không bền vững, kiểu lừa đảo Chopu chẳng hạn. Đúng, phản xạ tự nhiên là phải nghi ngờ ngay. Nhưng mà cái con số 205% đó, nó không phải được in ra từ không khí đâu. Nó thuần túy là toán học thôi. Nó đến từ một cơ chế gọi là thanh khoản tập trung. Cái thanh khoản tập trung à? Nó hoạt động thế nào? Cái lợi suất 205% này nó đi kèm với một điều kiện cực kỳ khắt khe. Đó là cái biên độ cộng trừ 3% mà nãy vừa nhắc tới ấy. Biên độ rất hẹp. Nghĩa là người cung cấp vốn đang thiết lập một cái lệnh dập khuôn rằng kiểu tôi sẽ chỉ cho vay thanh khoản của mình khi mà giá Bitcoin dao động trong một cái biên độ rất hẹp là 3% quanh cái mức giá hiện tại mà thôi. À, tôi bắt đầu hiểu rồi. Có nghĩa là họ đang dồn toàn bộ sức mạnh nguồn vốn của mình vào một cái điểm cố định, thay vì là dàn trải nó ra một cái khoảng giá vô tận từ $0 đến $1 triệu như cách làm cũ. Hoàn toàn đúng. Trong tài chính thì đó gọi là hiệu quả sử dụng vốn. Hãy tưởng tượng một cái hồ bơi đi ha. Thay vì đổ nước trải đều mỏng dính ra khắp một cái sân vận động rộng lớn, thì người ta lại gom toàn một lượng nước đó đổ vào một cái giếng rất hẹp. Đúng vậy, sâu thăm thẳm luôn. Khi mà dòng tiền giao dịch Bitcoin khổng lồ chảy qua cái giếng có biên độ 3% đó, thì số vốn của người cung cấp sẽ được sử dụng đi sử dụng lại hàng trăm lần một ngày. Và mỗi lần sử dụng như vậy đều thu được phí giao dịch. Chính xác. Tổng lượng phí khổng lồ đó thu được đem chia cho cái số vốn tập trung ban đầu, nó sẽ tạo ra con số lợi suất tính theo năm lên tới 205%. Wow, toán học thực sự đỉnh cao. Nhưng mà rõ ràng là ở đời, lợi nhuận cao luôn đi kèm với rủi ro cao đúng không? Giả sử như giá Bitcoin đột ngột vọt lên mạnh, hoặc là rất thảm hại, vượt ra khỏi cái biên độ hẹp 3% đó thì sao? Thì đây chính là mấu chốt của vấn đề này. Khi mà giá vượt ra khỏi biên độ cộng trừ 3% đó, cái số vốn của họ sẽ bị trượt ra ngoài vùng giao dịch ngay lập tức. Nghĩa là cái giếng cạn nước. Đúng, người cung cấp sẽ không thu được thêm một đồng phí nào nữa. Và tệ hơn nữa, họ phải đối mặt với một cái khái niệm kinh điển trong thế giới này gọi là
tổn thất tạm thời. Tổn thất tạm thời. Nghe quen quen. Hiểu một cách đơn giản nhất thì tổn thất tạm thời nó xảy ra khi cái tỷ lệ toán học của hai tài sản trong cái bể thanh khoản đó bị mất cân bằng trầm trọng do một bên đột ngột tăng hoặc giảm giá quá nhanh so với bên kia. Tức là lúc này, tổng giá trị tài sản của người cung cấp thanh khoản có thể sẽ ít hơn so với việc họ chỉ giữ nguyên Bitcoin và USDC trong ví mà không làm gì cả. Chính xác là như vậy. Vậy tóm lại, cái con số 205% đó, thực chất nó là một dạng phần thưởng bù đắp rủi ro cho việc họ dám đặt cược cái số vốn của mình vào một cái khoảng giá cực kỳ chặt hẹp và chấp nhận hứng chịu tổn thất tạm thời nếu như thị trường biến động mạnh. Chuẩn luôn, nó là phần thưởng xứng đáng cho những người biết quản lý vốn một cách chủ động và cực kỳ hiệu quả. Và nếu chúng ta kết nối điều này với cái cơ chế bỏ phiếu ở phần đầu cuộc thảo luận ấy, thì bức tranh nó sẽ hiện ra toàn vẹn luôn. Cơ chế Vero. Đúng, những người giữ Vero đang dồn hết phiếu bầu của họ vào cái cặp giao dịch Bitcoin này vì họ thừa biết đây chính là cái thỏi nam châm hút khối lượng giao dịch. Giao dịch càng lớn, phí thu về càng nhiều và lợi nhuận của họ càng cao. Vòng lặp hoàn hảo. Và nó biến nền tảng này thành một hệ sinh thái quá lý tưởng để cái dòng tiền nhàn rỗi khổng lồ của Bitcoin có thể sinh lời thụ động thay vì cứ nằm im một chỗ trong ví. Chỗ này là nơi mọi thứ thực sự trở nên thú vị này. Sao cơ? Thống trị được cân vàng của Bitcoin rõ ràng là một kỳ tích rồi. Nhưng mà làm sao để một nền tảng tiếp tục duy trì được cái đà tăng trưởng dốc đứng khi mà họ đã thâu tóm được tài sản lớn nhất của thế giới tiền mã hóa nguyên thủy rồi? Một bài toán khó cho bất kỳ dự án nào. Lựa chọn duy nhất ở đây là phải bước ra khỏi những cái biên giới truyền thống của chính không gian crypto. Và các tài liệu cho thấy họ đang nhắm trực tiếp vào thị trường tài chính truyền thống thông qua một mặt trận mới, đó là ngoại hối hay còn gọi là FX. Khi nói đến FX, Foreign Exchange ấy, thì chúng ta đang nói đến thị trường lớn nhất thế giới của nền tài chính truyền thống rồi. Nơi tiền thật chảy qua lại mỗi giây. Đúng, đó là nơi các loại tiền pháp định như euro, yên Nhật, bảng Anh được giao dịch mỗi ngày với khối lượng hàng ngàn tỷ đô. Việc một sàn giao dịch phi tập trung mà dám dấn thân sâu vào thị trường này, nó minh chứng cho một sự chuyển dịch cấu trúc vĩ mô rất lớn đấy. Và những con số trong tài liệu chứng minh đây không chỉ là một cái phép thử cho vui đâu. Trong quý 2 năm 2026, tài liệu ghi nhận nền tảng này đã chiếm tới hơn 50% tổng khối lượng giao dịch FX Spot on-chain của toàn thị trường. Hơn một nửa thị trường luôn. Hơn một nửa. Khối lượng này thậm chí còn lớn hơn tất cả các sàn giao dịch phi tập trung khác cộng lại. Thật không thể tin nổi. Họ tự tin đến mức đưa ra hẳn một cái khẩu hiệu trên thông báo luôn. FX trên Aerodrome lớn hơn tất cả những người khác. Chà, ngạo nghễ thật. Để dễ hình dung sự thống trị này nha. Hãy nghĩ về một quán cà phê địa phương, vốn dĩ chỉ nổi tiếng vì bán cà phê đặc sản thôi. Nhưng bỗng nhiên một ngày, báo cáo tài chính cho thấy họ bán được nhiều trà ngoại nhập hơn tất cả các phòng trà chuyên nghiệp và lâu đời nhất trong toàn thành phố cộng lại. Một sự so sánh rất sinh động. Kiểu sự áp đảo đó nó mang tính tuyệt đối và đầy bất ngờ luôn ấy. Nếu chúng ta kết nối điều này với bức tranh toàn cảnh mà chúng ta nãy giờ đang vẽ ra, thì việc chiếm hơn 50% thị phần FX on-chain này nó mang một thông điệp vô cùng sâu sắc. Thông điệp gì vậy? Đó là tại sao các tổ chức lớn lại muốn giao dịch ngoại hối trên một nền tảng phi tập trung on-chain thay vì thông qua cái hệ thống ngân hàng truyền thống như trước giờ họ vẫn làm? Đó chính xác là câu hỏi lớn. Hệ thống ngân hàng đã làm việc này suốt nhiều thập kỷ rồi cơ mà. Tại sao lại phải chuyển nhà? Đúng là ngân hàng đã làm lâu rồi, nhưng mà hệ thống ngân hàng truyền thống nó có những hạn chế vật lý và những cái rào cản về thời gian rất lớn. Ví dụ như đóng cửa cuối tuần chẳng hạn. Chuẩn. Chúng nghỉ làm việc vào cuối tuần, rồi quá trình thanh toán, settlement ấy, nó thường mất từ 2 đến 3 ngày làm việc. Rất chậm chạp. Chưa kể tiền còn phải đi qua hàng tá ngân hàng trung gian với vô vàn những cái chi phí ẩn nữa. Đất đỏ và mất thời gian. Ngược lại thì, việc đưa ngoại hối lên on-chain thông qua các hợp đồng thông minh, nghĩa là giao dịch diễn ra 24/7, thanh toán diễn ra gần như là ngay lập tức luôn, chỉ trong vài giây là xong. Và mọi thứ hoàn toàn minh bạch. Đúng vậy. Đồng thời chi phí trượt giá cũng được tối thiểu hóa nhờ vào các cái bể thanh khoản sâu như chúng ta đã phân tích ở phần trước. Khối lượng giao dịch khổng lồ này ấy, nó chứng tỏ tài chính phi tập trung đang thực sự đủ độ sâu để trở thành một cái cơ sở hạ tầng nâng cấp cho nền tài chính truyền thống rồi. Vậy tất cả những điều này thực sự có ý nghĩa gì đối với tương lai? Thử điểm lại nhé. Chúng ta có một cơ chế phần thưởng vô song, chia lại 100% doanh thu này. Chúng ta có sự thống trị tuyệt đối về khối lượng giao dịch Bitcoin này. Và chúng ta có một cuộc càn quét chiếm hơn 50% thị phần ngoại hối on-chain. Những thành tựu vô tiền khoáng hậu. Với sự bành trướng ở cả hai thái cực như vậy, một bên là tài sản phi tập trung và một bên là tiền tệ truyền thống, thì câu hỏi hiển nhiên được đặt ra là Sicoscosio họ sẽ đi đâu tiếp theo đấy? Chắc chắn là họ không dừng lại rồi. Liệu họ sẽ trụ lại ở những cái vùng biển êm đềm này để tận hưởng thành quả hay là tiến thẳng vào tâm bão?
Luận điểm cuối cùng trong tập tài liệu phác thảo ra một triết lý có phần hơi ngược ngạo và một cái chân trời cực kỳ khốc liệt. À, việc tiến lên mạng lưới chính của Ethereum đúng không? Chính xác, Ethereum Mainnet. Việc mở rộng sang Ethereum Mainnet chính là cái tham vọng bẻ gãy mọi giới hạn hiện tại của họ. Cái mục tiêu được nêu rất rõ trong tài liệu là tiến tới thống trị chiến trường này nhằm mở rộng thị trường có thể tiếp cận, hay trong thuật ngữ tài chính gọi là TAM ấy, lên gấp khoảng 10 lần. Gấp 10 lần. Nghĩa là họ muốn nâng quy mô cái sân chơi của mình lên một cái độ lớn hoàn toàn khác biệt luôn. Đúng vậy. Một sự đánh cược khổng lồ. Nhưng mà cái cách họ truyền đạt mục tiêu đó trong nội bộ lại rất đáng suy ngẫm nhá. Các bài đăng liên tục sử dụng một cái biểu tượng cảm xúc hình chiếc máy bay cất cánh đi kèm với một châm ngôn. Châm ngôn gì vậy? Against the wind, not with it. Cánh máy bay cất cánh khi bay ngược gió, chứ không phải bay xuôi gió. Một ẩn dụ rất hay. Sự táo bạo nằm ở chỗ, chính họ cũng thừa nhận việc tiến vào Ethereum Mainnet, nó là một cơn gió ngược khổng lồ. Chắc chắn rồi, đó là một cơn gió ngược hạng nặng luôn đấy chứ. Trong không gian blockchain, Ethereum Mainnet nó luôn được ví như một trung tâm tài chính sầm uất nhất, xa hoa nhất, nơi tập trung dòng vốn khổng lồ nhất, nhưng mà nó cũng đi kèm với chi phí giao dịch cực kỳ đắt đỏ. Và toàn những ông lớn bám rễ ở đó. Đúng vậy, sự hiện diện của những gã khổng lồ lâu đời khiến sự cạnh tranh ở đó là tàn khốc. Không ít dự án đã bị nghiền nát hoàn toàn khi cố gắng chen chân vào cái chiến trường này rồi. Vậy thì tại sao họ lại chọn cách tự đâm đầu vào một chiến trường tàn khốc như vậy, thay vì cứ tiếp tục thống trị ở những khu vực mà chi phí rẻ hơn, lại tiết đối thủ cạnh tranh hơn? Nó không hợp lý cho lắm. Thực ra thì việc dám đối đầu với cơn gió ngược này, nó không phải là sự tự mãn hay là kiêu ngạo đâu, mà nó là một bước đi mang tính bắt buộc về mặt cấu trúc nếu như họ muốn tiếp tục duy trì sự tăng trưởng theo cấp số nhân. Bắt buộc phải làm vậy sao? Người ta không thể nào tạo ra một hệ sinh thái lớn gấp 10 lần nếu chỉ mãi bám víu vào những vùng an toàn hiện tại được, nơi mà dòng vốn có lẽ đã bắt đầu có dấu hiệu chạm trần rồi. À, tức là ao cạn thì cá lớn không bơi được nữa. Phải. Khi đã bão hòa ở các thị trường ngách, cái cách duy nhất để tiếp tục hấp thụ nguồn năng lượng khổng lồ, cái nguồn năng lượng mà đã biến phần thưởng từ 1 triệu thành 35 triệu đô la chỉ trong nửa năm ấy, là phải bước vào đấu trường lớn nhất. Nơi những dòng vốn sâu nhất đang trú ngụ. Đúng vậy. Châm ngôn bay ngược gió, nó phản ánh việc họ hiểu rất rõ các rào cản sắp tới. Nhưng mà họ tin tưởng mãnh liệt rằng cái động cơ lợi suất chia sẻ 100% doanh thu và cái khả năng tập trung thanh khoản cực cao của họ, nó đủ mạnh để tạo ra lực nâng, đẩy toàn bộ con tàu cất cánh. Một hành trình chiến lược thực sự quá phi thường mà lại được gói gọn chỉ qua vài trang tài liệu nội bộ. Để tóm tắt lại cho mọi người dễ hình dung thì chúng ta đang chứng kiến sự trỗi dậy của một mô hình bắt đầu bằng việc phá bỏ quy tắc truyền thống. Khởi đầu bằng việc sẵn sàng nhường 100% doanh thu cho những người tham gia. Đúng, việc từ bỏ lợi nhuận ngắn hạn đó đã tạo ra một lực hút mãnh liệt, thâu tóm thanh khoản của đồng tiền vua là Bitcoin với một mức lợi suất hiệu quả đến mức khó tin. Và từ bàn đạp đó, họ tiếp tục nuốt chửng hơn một nửa thị phần ngoại hối trên chuỗi. Chứng minh luôn khả năng thay thế hạ tầng tài chính cũ. Và giờ đây, mang theo toàn bộ sức mạnh đó, họ nhắm thẳng vào trung tâm kinh tế lớn nhất để nhân 10 quy mô của mình lên. Kiến thức từ bộ tài liệu này thực sự giúp chúng ta nhận ra cách mà các mô hình tài chính phi tập trung đang mở rộng cái biên giới của chúng với tốc độ chóng mặt, phá vỡ mọi quy chuẩn vật lý và cơ cấu kinh tế từng tồn tại. Và điều đó, nó đưa chúng ta quay trở lại ngay với cái hình ảnh sòng bạc mà chúng ta đã nhắc đến ở phần đầu của buổi phân tích này. Sòng bạc tài chính truyền thống. Phải, toàn bộ cấu trúc của nền tảng này nó hoạt động dựa trên một nguyên lý đi ngược lại hoàn toàn với những gì đang diễn ra ở phố Wall. Hoàn toàn trái ngược. Thử nghĩ sâu về điều này xem. Nếu một mô hình tài chính phi tập trung có thể vươn lên thống trị khối lượng giao dịch Bitcoin, kiểm soát một nửa thị trường ngoại hối trên chuỗi và chuẩn bị mở rộng gấp 10 lần quy mô ở cái chiến trường khắc nghiệt nhất, mà lại không hề giữ lại một đồng doanh thu trực tiếp nào cho bản thân cái tổ chức tạo ra nó. Toàn bộ 100% dòng tiền được trao trả lại cho chính những người dùng đã tham gia cung cấp vốn và quản trị. Nó chính là một sự triệt tiêu hoàn toàn sự tồn tại của khái niệm nhà cái. Không còn nhà cái nữa. Vậy thì, điều này đặt ra một thách thức sinh tử nào cho các tập đoàn tài chính khổng lồ truyền thống, những cái nơi mà luôn luôn phải trích lập phần lớn lợi nhuận giao dịch để duy trì các tòa nhà chọc trời hào nhoáng, rồi trả lương cho hàng chục ngàn nhân sự và cuối cùng chỉ chia những đồng cổ tức ít ỏi cho một nhóm nhỏ cổ đông. Liệu họ có thể sống sót được không? Cạnh tranh với một hệ thống được lập trình để trao trả mọi giá trị cho chính những người tạo ra nó hay không? Khó mà nói trước được. Sự dịch chuyển này, nó không chỉ là một thay đổi về mặt công nghệ đâu. Nó thực sự là một sự định hình lại toàn diện, xem ai mới thực sự xứng đáng sở hữu quyền lực trong thế giới tài chính của tương lai. Một tương lai mà có lẽ không còn chỗ cho những nhà cái độc quyền nữa. Xin cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình mổ xẻ đầy thú vị này.